đêm đến nơi hát theo cùng tiếng gió thổi. Trăng sáng rồi chẳng mang bao niềm thương ghé chơi, như thói quen sang em lặng yên trước nhà. Trăng sắp tàn bóng em như vẫn chưa muốn xa, vì chờ hoài một hình bóng, đợi hoài một tin ngóng mãi xoay vòng. Em không tốt ở điểm nào mà sao anh cứ làm ngơ, cái mặt cứ bơ với em là thế nào? Người ta thật lòng như vậy mà anh còn đòi cái gì nữa? Cứ lên mặt chảnh em mới mốt ấy, đừng có mà khóc như mưa. Em năn nỉ anh luôn á, thôi anh cứ ừ đại đi mà, có mất gì đâu, còn được người yêu đáng yêu là em nữa cơ mà. Sao mà khó tính như vậy hả? Hay là chơi em ở điểm nào? Cứ nói thẳng để em biết sửa, chứ cứ im lặng là sao? Đừng để em nói nhiều nha, em bực dữ lắm rồi á. Yêu hay là không nói đại một câu cho em hết kiên nhẫn rồi á. Tôi hiền dữ lắm rồi mà sao không chịu hiểu giùm tôi? Cứ bắt tôi đợi âm bệnh tương tư xong mấy người không có biết tội hả? Này hỡi người tình ơi anh có biết không, tim em thương anh yêu anh biết là bao. Mà cớ vì sao mà anh không hay, để cho tim em đây mang bao đắng cay. Yêu thương anh nhiều, cho anh bao điều, nhưng anh luôn mãi thờ ơ, để cho tim em không thấy đau mỗi khi ngồi nhà đến nay. Nhắc lại thêm lần nữa là có chịu yêu em không nè, nói đại một câu để em biết đường đi kiếm thằng khác cho khỏe. Chưa mất cái gì cứ ngóng cứ đợi, thiếu điều muốn quỳ lại dân sinh. Không lẽ giờ em đi tự tử để chúng mình hả trời? Thiệt là thế tình luôn mà, bực bội trong người quá xá. Yêu hay là không chỉ có vậy thôi cũng không chịu nói ra. Đi tìm tình yêu để được hạnh phúc mà sao thiệt tình quá khó. Yêu mà cứ luôn đơn phương kiểu này á, hài thiệt là quá lo. Vậy này cũng hay vui hả, mặt mình nó dày dễ sợ. Theo đuổi người ta mà người ta phủi á, toàn quăng cho phục lơ. Ôi thôi mà cũng chả sao, cái thế kỷ này nó phải vậy, phải biết nắm bắt hạnh phúc cái chút, đặc biệt là mặt phải dày.